Như thường lệ, truyền thông Hàn Quốc lại dành rất nhiều bài viết để nói về đội tuyển Việt Nam khi thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo đã sẵn sàng tham dự giải ASEAN Cup 2019. Đáng chú ý, tờ Osen của Hàn Quốc vừa có bài viết để đánh giá riêng về Quang Hải. Bài viết này cho rằng mặc dù Quang Hải là ngôi sao sáng nhất của tuyển Việt Nam nhưng khi bước ra sân chơi châu lục, sẽ không có nhiều người biết anh là ai và trình độ của tiền vệ sinh năm 1997 vẫn còn một khoảng cách rất lớn nếu so với Son Heung-min của điện thoại Hàn Quốc. Modric của châu Á, Quang Hải đã không thể tạo nên cuộc lật đổ ở cuộc bầu chọn cầu thủ xuất sắc nhất châu lục. Một tờ báo của Trung Quốc cách đây ít ngày đã viết rằng Quang Hải có thể cạnh tranh với Son Heung-min ở danh hiệu này nhưng rốt cuộc điều đó đã không thể xảy đến. Son Heung-min đã cho thấy mình không có đối thủ ở cuộc đua cho danh hiệu ý nghĩa này với tổng số điểm là 206, hơn gấp rất nhiều lần so với số điểm của Quang Hải, chỉ xếp hạng 15. Quang Hải là cầu thủ duy nhất của Việt Nam xuất hiện trong danh sách những cầu thủ được bầu chọn và cũng là ngôi sao sáng giá nhất của họ ở thời điểm hiện tại. Tuy nhiên, đây vẫn là cầu thủ không được nhiều đội tuyển ở ASEAN Cup biết đến. Một số người đã đặt niềm tin rằng Quang Hải có thể vượt qua Son Heung-min giống như cách mà Modric vượt qua sự thống trị của Messi và Ronaldo ở cuộc đua QPV nhưng điều đó đã không thể xảy ra. Tại ASEAN Cup sắp tới, Quang Hải và Son Heung-min sẽ không có nhiều cơ hội đối mặt nhau. Trong khi đó, tờ báo Daily Sport Hàn Quốc lại đặt niềm tin rằng tuyển Việt Nam sẽ giành mục tiêu vượt qua vòng bảng ở ASEAN Cup nhờ tài thao lược của huấn luyện viên Park Hang-seo. Bóng đá Việt Nam đang ở vào giai đoạn hoàng kim. Thứ gọi là ma thuật của huấn luyện viên Park Hang-seo bắt đầu đến khi Việt Nam đánh bại Thái Lan ở giải M150 tại xứ Rùa Vàng. Kể từ đó, bóng đá Việt Nam liên tiếp lập kỳ tích ở giải U23 châu Á, ASEAN và AF Cup. Hệ quả là huấn luyện viên Park Hang-seo được coi là người hùng của bóng đá Việt Nam. Bây giờ, Việt Nam sẽ bước vào ASEAN Cup, một giải đấu lớn hơn nhiều so với những cuộc thi trước đó. Đây hoàn toàn không phải là đấu trường Đông Nam Á, vì thế, chắc chắn sẽ có rất nhiều khó khăn đang chờ đợi tuyển Việt Nam. Tuy nhiên, nếu Việt Nam có thể đánh bại đội bóng yếu nhất bảng đấu là Yemen, nhiều khả năng Việt Nam sẽ lọt vào vòng 16 đội.